Trong phần lớn tuần này, bạn đã sử dụng kiến trúc bộ giải mã để dịch máy, trong đó một mạng ERNN đọc một câu, và sau đó một mạng khác xuất ra một câu. Có một sửa đổi cho điều này được gọi là mô hình Attention, giúp tất cả hoạt động tốt hơn nhiều. Thuật toán Attention, ý tưởng về Attention, là một trong những ý tưởng có ảnh hưởng nhất trong học sâu. Hãy xem nó hoạt động như thế nào. Vì vậy, với một câu tiếng Pháp rất dài như thế này, điều chúng ta yêu cầu mạng neuron bộ mã hóa màu xanh lá cây này thực hiện là đọc toàn bộ câu, và sau đó ghi nhớ toàn bộ câu, và lưu trữ nó trong các kích hoạt được truyền đạt ở đây. Và sau đó đối với mạng màu tím, mạng giải mã, sau đó tạo bản dịch tiếng Anh. Jane đã đến châu Phi vào tháng 9 năm ngoái và thích thú với văn hóa, gặp gỡ nhiều người tuyệt vời. Cô ấy trở về ca ngợi về chuyến đi tuyệt vời của mình và thời gian cô ấy cần phải đến. Bây giờ, cách một dịch giả người dịch câu văn không phải là đọc toàn bộ câu tiếng Pháp trước, và sau đó ghi nhớ toàn bộ, rồi sau đó nhả ra một câu tiếng Anh từ đầu. Thay vào đó, điều mà một dịch giả người sẽ làm là đọc phần đầu tiên của nó, có thể tạo ra một phần bản dịch, nhìn vào phần thứ hai, tạo ra thêm một vài từ, nhìn vào thêm một vài từ nữa, tạo ra thêm một vài từ nữa, về. Bạn có thể làm việc từng phần qua câu vì thực sự rất khó để ghi nhớ toàn bộ câu dài như vậy. Và vì vậy, những gì bạn thấy đối với kiến trúc bộ mã hóa giải mã ở trên là nó hoạt động khá tốt đối với các câu ngắn. Vì vậy bạn có thể đạt được điểm BLUE tương đối cao. Nhưng đối với các câu rất dài, có lẽ dài hơn 30 hoặc 40 từ, bạn biết đấy, hiệu suất giảm xuống. Vì vậy, điểm BLUE có thể trông như thế này khi độ dài câu thay đổi, và các câu ngắn thì khó dịch, khó có được tất cả các từ đúng. Và các câu dài thì nó không hoạt động tốt vì rất khó để một mạng neuron ghi nhớ một câu siêu dài. Vì vậy, trong video này và video tiếp theo, bạn thấy mô hình Attention dịch có lẽ giống với cách con người có thể dịch hơn, nhìn vào từng phần của câu một lần, và với hiệu suất của hệ thống dịch máy mô hình Attention có thể trông như thế này, bởi vì bằng cách làm việc từng phần của câu một lần, bạn không thấy sự sụt giảm lớn này. Điều này thực sự đo lường khả năng của một mạng neuron để ghi nhớ một câu dài, điều mà có lẽ không phải là điều chúng ta cần một mạng neuron làm nhất. Vì vậy, trong video này, tôi chỉ muốn cung cấp cho bạn một số trực giác về cách Attention hoạt động, và sau đó chúng ta sẽ đi sâu vào chi tiết trong video tiếp theo. Mô hình Attention là do Dimitri Badeniuk, Kim Kun-chu và Gosha Vengel. Và mặc dù ban đầu nó được phát triển cho dịch máy, nhưng nó đã lan rộng sang nhiều lĩnh vực ứng dụng khác. Và đây thực sự là một bài báo rất có ảnh hưởng, tôi nghĩ, rất quan trọng trong tài liệu học sâu. Vì vậy, hãy minh họa điều này bằng một câu ngắn. Mặc dù những ý tưởng này có thể được phát triển nhiều hơn cho các câu dài, nhưng sẽ dễ dàng hơn để minh họa những ý tưởng này bằng một ví dụ đơn giản. Chúng ta có câu thông thường của chúng ta, Jane visit Lefrick and Sorton, và giả sử rằng chúng ta sử dụng một ERNN. Và trong trường hợp này, tôi sẽ sử dụng một ERNN hai chiều để tính toán một số tập hợp các đặc trưng cho mỗi từ đầu vào. Và ở đây tôi đã vẽ ERNN hai chiều tiêu chuẩn với các đầu ra Y1, Y2, Y3, VV lên đến Y5. Nhưng chúng ta không dịch từng từ một. Vì vậy, hãy để tôi loại bỏ chữ Y ở trên cùng. Nhưng bằng cách sử dụng ERNN hai chiều, những gì chúng ta đã làm là cho mỗi từ, hoặc thực sự cho mỗi trong 5 vị trí trong câu, bạn có thể tính toán một tập hợp các đặc trưng rất phong phú về các từ trong câu, và có thể là các từ xung quanh ở mọi vị trí. Bây giờ hãy tiếp tục và tạo bản dịch tiếng Anh. Chúng ta sẽ sử dụng một ERNN khác để tạo bản dịch tiếng Anh. Vì vậy, đây là nút ERNN của tôi như thường lệ. Và thay vì sử dụng A để biểu thị kích hoạt, để tránh nhầm lẫn với các kích hoạt ở dưới đây, tôi sẽ chỉ sử dụng một ký hiệu khác. Tôi sẽ sử dụng S để biểu thị trạng thái ẩn trong ERNN này ở trên. Và vì vậy thay vì viết A1, tôi sẽ viết S1. Và vì vậy, chúng tôi hy vọng trong mô hình này rằng, từ đầu tiên nó tạo ra sẽ là Jane, đúng không? Để tạo ra Jane đến thăm châu Phi vào tháng 9. Bây giờ câu hỏi là, khi bạn đang cố gắng tạo ra từ đầu tiên này, đầu ra này,
bạn nên nhìn vào phần nào của câu tiếng Pháp đầu vào? Có vẻ như bạn nên nhìn chủ yếu vào từ đầu tiên này, có thể là một vài từ khác ở gần, nhưng bạn không cần phải nhìn xa ở cuối câu. Vì vậy, mô hình attention sẽ tính toán một tập hợp các trọng số attention, và chúng ta sẽ sử dụng alpha 11 để biểu thị khi bạn đang tạo ra các từ đầu tiên. Bạn nên chú ý bao nhiêu đến phần thông tin đầu tiên này ở đây. Và sau đó chúng ta cũng sẽ đưa ra một trọng số attention thứ hai, hãy gọi nó là alpha 12, cho chúng ta biết khi chúng ta đang cố gắng tính toán từ đầu tiên, hy vọng là Jane, bao nhiêu attention, nên chú ý đến từ thứ hai này từ đầu vào, VV, và chúng ta cần alpha 13 VV. Và cùng nhau, điều này sẽ cho chúng ta biết ngữ cảnh chính xác từ C mà chúng ta nên chú ý là gì. Và đó là đầu vào cho đơn vị ENN này, để sau đó cố gắng tạo ra từ đầu tiên. Vì vậy, đó là một bước của ENN. Tôi sẽ trình bày chi tiết rất nhiều về những điều này trong video tiếp theo. Đối với bước thứ hai của ENN này, chúng ta sẽ có một trạng thái ẩn S2 mới, và chúng ta sẽ có một tập hợp các trọng số attention mới. Vì vậy, chúng ta sẽ có alpha 21 để cho chúng ta biết khi chúng ta tạo ra từ thứ hai. Tôi đoán đây sẽ là visits có lẽ. Đó sẽ là nhãn chân lý cơ bản. Chúng ta nên chú ý bao nhiêu đến từ đầu tiên trong đầu vào tiếng Pháp, và cả alpha 22, VV. Chúng ta nên chú ý bao nhiêu đến từ business. Chúng ta nên chú ý bao nhiêu đến freak, vân vân. Và tất nhiên, từ đầu tiên chúng ta tạo ra, Jane, cũng là một đầu vào cho điều này. Và chúng ta có một số ngữ cảnh mà chúng ta đang chú ý đến. Trong bước thứ hai cũng có một đầu vào, và điều đó cùng nhau sẽ tạo ra từ thứ hai. Và điều đó dẫn chúng ta đến bước thứ ba, SV. Nơi đây là một đầu vào, và chúng ta có một số ngữ cảnh C mới phụ thuộc vào các alpha V khác nhau cho các bước thời gian khác nhau. Điều này cho chúng ta biết chúng ta nên chú ý bao nhiêu đến các từ khác nhau, từ câu tiếng Pháp đầu vào, VV. Vì vậy, một số điều tôi chưa chỉ định, nhưng điều đó sẽ đi sâu hơn vào chi tiết trong video tiếp theo là ngữ cảnh này được xác định chính xác như thế nào. Và mục tiêu của ngữ cảnh cho từ thứ ba thực sự nên nắm bắt được rằng có lẽ nó nên nhìn xung quanh phần này của câu. Và công thức bạn sử dụng để thực hiện điều đó sẽ chỉ hoãn đến video tiếp theo, cũng như cách bạn tính toán các trọng số attention này. Và bạn sẽ thấy trong video tiếp theo rằng alpha 3 thê, đó là khi bạn đang cố gắng tạo ra từ thứ ba. Nó phải là Africa, nếu nó nhận được đầu ra đúng. Số lượng mà bước ENN này nên chú ý đến từ tiếng Pháp tại thời điểm thê. Điều đó phụ thuộc vào các kích hoạt của ENN hai chiều tại thời điểm thê. Vì vậy, tôi đoán nó sẽ phụ thuộc vào các kích hoạt chuyển tiếp và các kích hoạt ngược tại thời điểm thê, và nó sẽ phụ thuộc vào trạng thái từ các bước trước đó. Nó sẽ phụ thuộc vào S2. Và những điều này cùng nhau sẽ ảnh hưởng đến mức độ bạn chú ý đến một từ cụ thể trong câu tiếng Pháp đầu vào. Nhưng chúng ta sẽ trình bày chi tiết tất cả những điều này trong video tiếp theo. Nhưng trực giác quan trọng cần rút ra là theo cách này. ENN tiến lên tạo ra từng từ một cho đến khi cuối cùng nó tạo ra EOS. Và ở mỗi bước, có những cách attention, alpha, thê, phải cho nó biết khi bạn đang cố gắng tạo ra từ tiếng Anh rằng bao nhiêu bạn nên chú ý đến từ tiếng Pháp thê phẩy. Và điều này cho phép nó, ở mỗi bước thời gian, chỉ nhìn có thể trong một cửa sổ cục bộ của câu tiếng Pháp để chú ý đến khi tạo ra một từ tiếng Anh cụ thể. Vì vậy, tôi hy vọng video này truyền đạt một số trực giác về mô hình attention, và rằng bây giờ bạn đã có một cảm giác sơ bộ về có lẽ cách thuật toán hoạt động. Hãy chuyển sang video tiếp theo để trình bày chi tiết về mô hình attention.